Rất vui được gặp lại mọi người và đây là tập 3 trong chuyến hành trình đi Trung Quốc của mình. Và tập này là tập cuối cùng mình ở lại Bắc Kinh. Và hôm nay mình sẽ đưa các bạn đi tham quan công viên hoa anh đào nổi tiếng bậc nhất ở đây. Sau đó mình sẽ cùng nhau đi ăn một món ăn bự tổ chà bá của một quán ăn với danh hiệu là quán ăn tự kinh doanh lần đầu tiên ở Trung Quốc. No bụng rồi thì mình sẽ đưa các bạn đi tới một nơi đẹp không thua kém gì công viên Thiên Đàng ngày hôm qua. Nhưng có một quy định là không ai được phép ở lại sau 5 giờ chiều, trừ những dịp lễ đặc biệt. Gợi ý là ở đây rộng lắm, đi mỏi giò luôn mà mới được có một số nơi chưa đi hết nữa mà tới giờ phải đi về tiếc hùi hụi luôn. Thôi kể như đó được rồi, bây giờ thì mời các anh chị cùng bà con cô bác mình đi du lịch chung cho vui nha. Rất vui được gặp lại mọi người trên kênh của mình. Chào buổi sáng tất cả mọi người. Bây giờ là khoảng 8 giờ sáng và mình vẫn còn ở Bắc Kinh. Vì hôm nay không có nắng á, cho nên là nhiệt độ nó sẽ lạnh hơn mỗi ngày mọi người. Bây giờ thì mình đang di chuyển đi tới một cái ga tàu điện ngầm để mà đi tới một cái công viên rất là đẹp và rất là nổi tiếng ở Bắc Kinh. Đợi mình xíu nha. Mình ra lai tàu số 1 mọi người, và lai tàu này có thể nói là lai tàu đầu tiên ở Trung Quốc, cho nên là mọi người sẽ thấy kiểu sẽ hơi cũ xíu ha. Wow, cái hang nó dài thòn nè, chống cả mặt. Mọi người nhìn bên kia đường kìa, nguyên một hàng rào dài tăm tắp, nhìn đẹp dễ sợ ha. Chắc là mình sẽ ghé vô cái này mình ăn mọi người, có nhiều món lắm. Ủa, đóng cửa hả? Ôi nay người ta đóng cửa rồi mọi người. Vì cái tiệm ăn của mình người ta đóng cửa rồi mọi người, cho nên là mình sẽ vô cái siêu thị kế bên để mình mua ít đồ. Ấy, đây có một cái tiệm bán đồ ăn nè. Đây hình như bán cơm, bán dim sum được cái kiểu. Đi hảo,桌上这烧饭点，烧饭点。dạ ok. Mình sẽ chọn bàn trước mọi người. Đây là một cái quán ăn dạng chuỗi ở bên Trung Quốc mọi người, cho nên là mình sẽ có mã QR để mình quét và mình gọi món. Thành ra cái việc gọi món sẽ dễ hơn rất nhiều. Đây chính là cái tô dim sum nhỏ của mình mọi người, nhìn khá là hấp dẫn. Ngoài những cái món mà hôm bữa mình đi ở trong các chợ sáng ra, thì đây là những cái món mà ăn gần như là cơ bản, ăn sáng cơ bản của người Bắc Kinh, người Trung Quốc mọi người. Mọi người nhìn đó thì thấy cái lèo nó sẽ không được trong lắm ha, nó sẽ đục. Cái lèo ngọt thanh mọi người, nó mặn mặn nhẹ, thơm mùi hành ngò lắm. Nó thoang thoảng cái mùi rong biển nữa, tại vì trong nước này mình thấy có rong biển nè. Dạ, để mình ăn thử một cái này. Nóng. Ở tới trong hình như á, là mình cảm giác người ta nhồi với ít gừng đó mọi người. Rồi người ta nắng lại, người ta hấp lên xong rồi người ta mới bỏ vô đây người ta nấu lên. Vỏ bánh mỏng, mềm, mướt, vừa ngọt thịt mà vừa thơm gừng. Bây giờ mình sẽ ăn cái món này. Đây mọi người có thể nhìn thấy, không biết cơm hay là gạo nếp mà ta bọc ở ngoài một cái lớp vỏ bánh. Để mình ăn thử nha. Ở trong này nếp mọi người, ngon. Giống như đó là nếp này người ta nấu chung với lại cái nước kho của món vịt kho gừng, gà kho gừng á, mặn mặn, thơm mùi gừng, nó béo béo. Miếng quá trời lớn. Y chang mình ăn một tô cơm mà chan đẫm cái nước gà kho gừng, vịt kho gừng, ngon, dễ sợ ngon. Mình cảm giác ăn cái món này á, nó chắc bụng nữa mọi người. Ở đây mình kêu một cái món giống như là trà sữa đậu nành vậy, trong vắt mà nó có gọi lần cợn giống như tàu hũ ở trên, để mình uống thử nha. Đúng là trà sữa tàu hũ luôn mọi người, thơm mùi trà, béo béo vị tàu hũ mà không có quá ngọt nha. Ở đây thì mình kêu 2 loại bánh bao mọi người, một cái là nhân gì không biết, mình thấy nó nâu nâu cái đít, còn một cái là nhân hẹ ở trong, mình thấy nó xanh xanh nè. Mình ăn cái nhân hẹ trước nha. Ở trong có hẹ, có nấm, ăn giòn giòn, dai dai sọt sọt mọi người. Và cái lớp bột rất là dày luôn, ăn mình
không có cảm nhận được nhiều nhân, mà chỉ cảm nhận được bột là chính, mùi thơm thơm của hẹ. Rồi nghe chút miếng nấm để giòn giòn. Mình sẽ thử tiếp cho cái bánh nhân cái đít màu nâu. Nhân ở trong giống thịt kho ạ. Cái cục mỡ cũng dày lắm, ăn béo ngậy, cái vị rất là vừa, không quá mặn thì cũng không quá ngọt. Ngon. Bây giờ chắc là mình tranh thủ mình ăn hết cái phần của mình, rồi mình đi công viên chơi. Đợi mình xíu nha. Đây chính là cái lối vào trong cái công viên mọi người. Công viên này thì còn có cái tên là công viên Hoa Anh Đào, một trong những công viên hoa anh đào đẹp nhất Trung Quốc mọi người. Và cái thời điểm này đây là cái thời điểm mà tổ chức một cái lễ hội hoa anh đào ở đây, từ giữa tháng 3 tới lại đầu tháng 4 mọi người. Giờ mình sẽ vô trong mình mua vé. Mấy cô bên kia đang khiêu vũ nhìn dễ thương cực kỳ. Mình sẽ cầm hai cái passport này vô mua vé mọi người. Không biết người ta có cần không nhưng mình cứ hủ trước cho chắc. Trước It's okay. Ok,谢谢. Đây chính là hai cái vé của mình. Ôi, nhìn cái vé cute quá, dễ thương cực kỳ. Ở đây có một cái sơ đồ công viên nè mọi người. Mình đang đứng ở đây. Bây giờ mình sẽ đi dọc lên trên này, vòng ở đây, mình sẽ lên cây cầu đó. Cây cầu cho A11 là siêu đẹp luôn mọi người. Và xin giới thiệu mọi người, công viên hôm nay mình đi đó chính là công viên Yuyuatan, một trong những công viên hoa anh đào đẹp nhất Bắc Kinh. Có lịch sử hơn 800 năm, từ các triều đại như là Kim, Minh, Thanh, mang trong mình nhiều tên gọi cũng như là nhiều giai thoại thú vị. Thời Liêu thì khu vực này được gọi là Ngọc Uyên Đàm. Đây là nơi hoàng tộc săn bắn nghỉ dưỡng nhờ cái nguồn nước suối trong vắt. Thời Kim thì nơi này trở thành hành cung Nam Hải của hoàng đế. Về vị trí địa lý thì công viên này nằm ở trung tâm thủ đô Bắc Kinh với tổng diện tích là khoảng 137 hecta, bao gồm cả hồ nước rộng thiệt rộng 61 hecta nằm ở trung tâm. Và cái hồ này thời Kim người ta gọi nó là Tích Thủy Trì, có nghĩa là hồ tích nước. Công viên này hiện nay thì có khoảng hơn 2.000 gốc cây anh đào và thuộc 20 giống khác nhau, và cùng với rất là nhiều những cây bản địa như là liễu, tùng, góp phần tạo nên một cảnh quan rất là đa dạng về màu sắc. Mùa lễ hội sẽ bắt đầu từ khoảng cuối tháng 3 đầu tháng 4, tức là khoảng thời điểm mà mình đi nè. Và vào mùa này thì tất nhiên hoa anh đào sẽ nở đẹp hơn và ở trong công viên cũng sẽ đông người hơn. Và ngoài hoa anh đào nở rất là nhiều ra thì ở trong công viên này mình cũng đã bắt gặp được một điều làm cho mình cảm thấy rất là bất ngờ. Và bây giờ mời các bạn cùng với các anh chị, cô, dì, chú, bác đi công viên chơi với mình nha. Bữa nay đi thì nó đỡ đông hơn mọi bữa ha. Hoa hồng, hoa trắng. Và vừa bước vào trong công viên thôi là mình đã nghe được một loại âm thanh cực kỳ thích, cực kỳ êm tai và rất là phù hợp với hoàn cảnh này. Mọi người cùng nghe với mình nha. Ở đây có một dàn đồng ca mọi người. Ôi sao mà nó lãng mạn như trời. Giữa một cánh hoa anh đào mà có một cái bài hát nhẹ nhàng về vang lên. Kiểu như á, hôm nào mà stress quá mình cứ vô công viên mình dạo á, là cảm giác tự nhiên mình nghe, mình cảm nhận, mình nhìn thứ này nè, tự nhiên mình được chữa lành mọi người. Mặc dù mình không có hiểu cái lời nhưng mà cái giai điệu nó nhẹ nhàng kết hợp với khung cảnh xung quanh như vậy, mình cảm thấy được chữa lành rất là nhiều luôn. Quá trời năng lượng một buổi sáng luôn mọi người, hay thiệt. Ôi, hồng rực luôn. Nó hồng đẹp lắm mọi người. Quay vô trong điện máy ảnh nhìn chắc là nó không đã bằng mắt nhìn bên ngoài đâu. Ở đây có mấy loại bánh truyền thống nè. Này như là kẹo ông chỉ mọi người ơi, ăn được không ta? Tôi mua một con, bạn có thể làm con đó cho tôi xem được không?
Khúc này là mình sẽ nhờ chị làm cái con heo cho mình mọi người. Chị sẽ làm con cho mình, chị sẽ lấy đường ở trong này. Mình thấy á, đường chị sẽ để trên một cái chảo nóng, và cái đường này là đường chải nha. Và cái màu đường á giống như là màu đường trắng, cái người ta đem nấu lên cho nó ra cái màu caramel vậy đó mọi người. Hũ đường nó rất là nóng luôn á. Bắt đầu chị làm như kẹo kéo. Chị sẽ làm nhiều lần, gấp nhiều lần để cho không khí nó lẫn vào trong đường á, thì mỗi đường nó chuyển từ màu vàng sẽ chuyển sang màu trắng, nó nhạt hơn đó. Rồi chị sẽ làm cái bụng con heo trước chứ đâu. Rồi kéo giãn nó ra mọi người. Ủa, mình thổi mọi người. Cái khúc mà chị đưa cho mình thổi là mình hết hồn luôn á. Thổi cũng phải đau 2-3 lần thì cái bụng con heo nó mới phình lên được giống vậy. Đây là bể đây này. Rồi mấy bạn để ý á, trong lúc mình thổi á, cái chị sẽ bắt đầu tạo hình cho con heo nè. Nắn cái đuôi, nắn cái tai, nắn cái mỏ, kéo cái giò ra. Nó khác. Chị cho mình thổi ra con heo luôn. Rồi chị sẽ xoắn cái đuôi con heo lại. Thổi nữa. Bế bụng. Chị sẽ cuốn thêm cái mỏ nữa. Rồi chị sẽ chấm ngay cái lỗ mũi. Con này sao nỡ ăn trời. Rồi chị sẽ tô vẽ thêm. Xí xì. Ôi con heo vậy sao nỡ ăn mọi người. Mình ăn cái nãy mình thổi gãy đi. Đó là đường mọi người. Nhưng mà có pha bột ở trong này, nó không quá ngọt. Nó không giống như kẹo kéo chỉ mình đâu, nó hơi giòn hơn. Bên kia là cái tháp truyền hình rất là nổi tiếng luôn. Hôm nay nếu mà còn thời gian á thì mình sẽ leo trên cái tháp đó, ở trên cái tầng kính đó để mình ngắm xuống. Còn nếu không còn thời gian thì thôi. Bây giờ mọi người đi vô trong này với mình, lên cây cầu đằng kia. Nhiều. Cầu này khá là cao. Khi mình đứng trên đỉnh cầu mình có thể quan sát một tầm nhìn rất là rộng luôn. Cầu mình đang đứng đó chính là cầu Ngọc Uyên. Đây là một cây cầu lớn bắc ngang của hồ Ngọc Uyên. Và khi mọi người đứng ở trên này, mọi người có thể nhìn thấy được toàn bộ cái công viên này, kể cả cái tháp truyền hình xa xa ngoài kia luôn. Và buổi sáng hôm nay mình đi thì bầu trời nó ui cho nên là nó không được đẹp. Với lại mình coi trên mạng thì vào những lúc mà nhiều hoa thì hai bên bờ hồ này sẽ hồng rực màu hoa luôn, đẹp lắm. Mình đi tiếp, đi xuống thế nào. Ở bên đây lộ. Đi ngược chiều bị xe đụng. Vịt cổ xanh kìa. Vịt tờ giống như hoạt hình đó. Bên này hoa anh đào hồng hết luôn nè mọi người. Xịn á. Ôi nhiều hơn rồi kìa. Quá trời nhiều luôn. Khi mình đi qua bờ bên này mình gặp được nguyên một cái vườn hoa anh đào rất là lớn luôn. Có khoảng 20-30 gốc mà nó nở bông hồng hết cả cây luôn. Không biết trên màn hình mọi người thấy hết không, chứ mình thấy là nguyên một rừng bự thì là bự luôn. Mọi người nhìn nè, xung quanh mình. Trời ơi, hoa anh đào không à. Khúc bên này đúng là nhiều thiệt, nguyên một công viên toàn là hoa không. Ôi, đẹp dã man đẹp mọi người. Chàng ơi, nhìn trên đầu mình nè, cái cây này nó bự thiệt là bự luôn mà toàn là hoa không. Quá là xịn. Bà con sau lưng mình đang đứng chụp hình rất là đông. Ở đây thì mình thấy đang có một cái lớp học 6, học một loại nhạc cụ dân tộc của Trung Quốc mọi người. Chú đó đang đội một cái nón có hoa văn ở trên đầu, nhìn đẹp ghê ha. Cái nhạc cụ mà chú đang thổi đó chính là sáo hồ lô, là một trong những cái nhạc cụ cổ truyền của Trung Quốc. Và hôm nay mình đi thì mình thấy ở trong công viên này có tới 2-3 chỗ mà người ta mở cái lớp học nhạc cụ cổ truyền giống vậy lắm. Mà cái điều đặc biệt ở đây mình thấy là toàn những người lớn tuổi theo học không à.
Và ngoài những lớp học giống vậy thì hôm nay mình còn bắt gặp được một cái nhóm những người lớn tuổi. Họ gom với nhau lại giống như là một cái ban nhạc vậy đó. Có người trống, người đàn, rồi có người hát chính. Đây giống như là một buổi nhạc kinh kịch, hí kịch truyền thống của người Trung Quốc vậy đó mọi người. Đứng ở dưới mái đình, ngồi nghe âm nhạc truyền thống của Trung Quốc, rồi ngắm nhìn phong cảnh xung quanh. Thiệt là nó cũng cho mình một cảm giác rất là lạ luôn. Cho nên là nếu mọi người có đi du lịch qua đây á, thì hãy nhớ thử một lần đi giống như mình để trải nghiệm cái cảm giác của mình hiện tại nha. Đảm bảo là nó cũng hay ho lắm á, chứ không có đùa được đâu nha. Ôi cây này siêu đẹp luôn. Mọi người nhìn đằng sau lưng mình nè, có một cây hoa anh đào màu trắng điểm hồng cực kỳ đẹp luôn. Hai gốc nó mọc chung với nhau, nhìn từng lớp một. Đẹp dã man. Coi xong mớ hoa anh đào đó thì mình cũng tranh thủ đi ra để mà còn đi chỗ khác nữa. Và trên đường đi ra mình bắt gặp được một thứ hổm rày mình cũng thấy nó hoài, nhưng mà hôm nay mình mới có cơ hội để mình giải thích cho mọi người nghe. Mọi người có nhìn thấy á, những cái bông hoa tuyết nó đang bay phấp phới quá trời không? Đây á, thiệt ra không phải là tuyết mà là bông của một loại cây liễu mọi người, cây liễu bông. Người dân coi ở đây á, là giống như là tuyết tháng tư vậy đó mọi người, tuyết vào mùa xuân, nhìn nó cũng ảo lắm ha, nhưng mà nó bay nhiều rất là khó chịu mọi người. Nó có chui vào lỗ mũi nè, chui vô mắt mình này, khó chịu lắm. Nhưng mà chung mà nhìn nó vẫn rất là đẹp ha, nhìn như mớ bông gòn bay vòng á, cũng hay ghê. Sau khi mình nói sơ sơ về cái loại hoa đó thì bây giờ mình sẽ xuống tàu điện ngầm để đi tới một cái địa điểm mà siêu nổi tiếng mà mình đảm bảo các bạn đã nghe qua ở đâu đó rồi. Và để được vào đó thì chúng ta phải mua vé, và cái quá trình mua vé này nó cũng rất là gian truân mọi người. Mình phải mua vé trước 10 ngày, tính ra là mình phải mua vé từ bên Việt Nam qua luôn á thì mới kịp. Cách thức mua vé thì mình sẽ để link ở dưới phần mô tả để cho mọi người tiện tham khảo nha. Vì hôm nay là ngày cuối tuần mọi người, cho nên là khá là đông mọi người đi tàu điện luôn. Kiếm cái lối nào mà ít người á mình vô thì mình mới lên tàu được. Đông người quá là mình phải kẹt lại. Người nhìn trên kia kìa. Trời ơi đẹp, dã man luôn. Đẹp dữ trời, nó bay kìa. Bây giờ mình đang trên đường đi tới một cái quán ăn cũng khá là nổi tiếng ở Bắc Kinh. Kiểu nổi tiếng theo kiểu là quán ăn mà tự kinh doanh lần đầu tiên ở Bắc Kinh đó mọi người. Quẹo vô đây là sẽ tới cái quán của mình mọi người. Nhỏ nhỏ nằm khuất chắc là ngay hai cái lồng đèn to chà bá đằng kia. Đó, có một chú đang đi ra. Chắc là quán gì đó. Chắc đây quá. Ok, mình vô ha. Ní hào. Lúc mình vào thì hết bàn rồi, mình cũng không có hiểu cái chị áo đen này chị đang nói cái gì. Cho nên là mình cứ loay hoay mãi. Đến một hồi thì có một chị nói là chị ăn gần xong rồi, chị nhường cái bàn này lại cho mình. Ok, thank you. Chị này chị nói là chị ăn xong rồi mọi người, mình có thể ngồi đây. Yeah. Mình vừa kêu món xong thì hồi nãy mình kêu một cái món là vai heo chiên mọi người. Cái vai heo chiên đó là một cái món đặc sản nổi tiếng ở cái quán này. Và mình nhắc lại là quán này là một trong những quán ăn tự kinh doanh đầu tiên ở Trung Quốc, cho nên cũng có thể hiểu nó là kiểu quán ăn khá là lâu đời á. Vậy ha, đợi xíu món ăn ra là mình ăn. Trời ơi nó bự, nhiều lắm. Trời ơi cái dĩa thịt nó bự mọi người, chà bá luôn. Hồi nãy bưng ra mình hết hồn luôn. Cái này nặng cả ký lô luôn á, ăn sao hết trời. Chị bên kia cũng kêu một phần bự giống như Trang mình luôn kìa. Trời ơi. Ở dưới này thì mọi người thấy có một cục xương heo bự chảng ở dưới đây.
Thịt thì cũng rất là nhiều luôn, một đũa bự thì bự. Ở trên sẽ có một cái lớp tỏi nè, với lại nước tương người ta chan lên trên này. Bây giờ mình ăn thử nha. Đây, mình gắp một miếng này. Nhìn nó rất là kiểu nó mọng nước đúng không mọi người? Nãy rồi. Thơm mùi tỏi phi lắm mọi người. Tỏi phi trộn với nước tương. Thịt rất là mềm luôn, như là cái vai heo này người ta hầm qua vậy mọi người, cho nên thịt nó rất là mềm. Để thử miếng nữa. Đây, thử miếng này mình sẽ để thêm tỏi lên trên. Cái lớp da ở ngoài mọi người, nó giòn, nó mềm, lớp thịt này nó mọng nước. Cái mỡ dưới da nó béo, thơm cái mùi nước tương kết hợp với mùi giấm, tỏi nó cực kỳ thơm luôn mọi người. Và nó có vị chua chua nhẹ. Mình nghĩ á, chắc là tỏi người ta ngâm chung với lại giấm, người ta mới để lên, người ta phi lên cho nó thơm. Ở trong lúc mà tỏi nó thơm rồi, người ta chế cái hỗn hợp giấm với lại nước tương vào, người ta xào cho nó thơm lên, cái nữa người ta đổ lên trên cái miếng thịt hầm này. Mình nghĩ vậy thôi chứ mình cũng không biết cách người ta làm sao nữa, mình cũng không được vô bếp nữa mà coi. Nhưng món này khá là ngon mọi người. Và mình có kêu thêm một phần thịt cua xào với trứng bên này, người ta không có cho mình cái muỗng ha. Rồi làm sao ta? Gắp luôn. Đó, có trứng ở đây, có cà chua ở đây. Đó. Rồi, cái này thì mình có thể ăn kiểu này được. Cái mùi đầu tiên mình cảm nhận được đó chính là cái mùi dầu cháy mọi người. Và cái vị nó thiên về là một cái vị ngọt nha, chứ không phải là vị mặn giống như trứng chiên bên mình. Nó ngọt lắm, thêm với vị chua chua cà chua thì món này nó ngọt chua chua, cũng dễ ăn lắm chứ không có khó. Vì đợt này mình đi ít người mọi người, cho nên là mình kêu 2 món này là mình thấy nó quá trời nhiều rồi, mình sợ kêu thêm món nữa mình ăn không hết. Với lại là chút nữa mình sẽ đi Tử Cấm Thành á, cho nên là mình ăn cơm cho nó chắc bụng, đi cho nó có nhiều sức, đi cho nó khỏe. 3 bữa nay, qua Trung Quốc mới có 3 ngày thôi, mà ngày hôm kia mình đi 15 cây số đi bộ, ngày hôm qua mình đi 14 cây số đi bộ, 2 ngày mình đi 30 cây số mọi người. Thôi gắng ăn sơ sơ đi rồi mình đi chơi. Mình vừa ăn xong mọi người, bây giờ chắc là mình sẽ đi bộ lại cái ga tàu số 8 để mình đi về cái lái số 1 rồi đi vô trong Thiên An Môn để vào Tử Cấm Thành mọi người. Cái ga này nó đẹp thiệt mọi người, ở trên có nguyên một dàn hoa anh đào, trời ơi đẹp dễ sợ. Đấy, ở đây mình bị đứng hình luôn á. Tàu hôm nay khá là đông mọi người. Để vào Thiên An Môn và Tử Cấm Thành á, để ra được cổng tàu điện ngầm thì mọi người phải cầm cái passport để người ta xác nhận. Người dân Trung Quốc thì người ta sẽ quét bằng cái chứng minh nhân dân của họ mọi người, cái căn cước công dân. Thank you. Nghĩa là chỉ cần đưa cái passport cho cái anh đó anh coi thôi là mình vô được mọi người. Bây giờ mình đi qua cổng B, cổng bên này. Tới nơi rồi mọi người. Để mình nói sơ cho mọi người biết về cái cách đi vào Tử Cấm Thành nha. Để vào Tử Cấm Thành thì chỉ có một đường duy nhất, đó chính là đi qua cổng Ngọ Môn. Và từ ngoài đường để mà đi tới cổng Ngọ Môn thì chúng ta sẽ có 2 đường đi chính. Một là chúng ta sẽ qua cổng Đoan Môn, là cái cổng ở phía trước cổng Ngọ Môn. Đường thứ hai đó chính là chúng ta sẽ đi cặp theo cổng Đông Hoa Môn, là cái cổng nằm ở phía đông của Tử Cấm Thành, đi vòng qua, bọc qua tường thành rồi tới cổng Ngọ Môn. Ở đây thì sẽ có một cái bản đồ để cho mình biết được sơ lược cái vị trí mình đang ở đâu. Mình thì đang ở lối ra B, là ở chỗ màu đỏ đỏ đó. Bây giờ mình quyết định sẽ đi vòng lại để mà đi vào Tử Cấm Thành bằng lối Đoan Môn. Nhưng mà mục tiêu là tới cổng Đoan Môn, nhưng mình đi vòng sao á, cái mình không có tìm được cái đường để mà quay đầu lại.
Thành ra là mình sẽ quẹo vô một con hẻm rất là đẹp để mà đi vô cái lối Đông Hoa Môn luôn. Mình sẽ qua một cái cổng này. Ôi, nhìn rất là thơ mộng ha, liễu rủ. Mấy cây nó rủ xuống. Nhìn đẹp dễ sợ luôn kìa. Thêm có dòng nước cái này nữa. Có rêu xanh trong à. Đây là có một cái bảng này nè mọi người. Bảng này nó ghi là đi đến Tử Cấm Thành và Cung văn hóa lao động đi hướng này mọi người. Vì mình đi Trung Quốc vào mùa xuân cho nên mấy cây cổ thụ này mới ra lá non cho nên nhìn nó toàn là trà không. Mà mấy nhánh trà này kết hợp thêm mấy gốc cổ thụ to thiệt to cùng với lại kiến trúc cổ điển của phố cổ Trung Hoa thì nó lại cho ra một cảm giác rất riêng, rất đặc biệt. Và trước mặt mọi người đây chính là cổng Đông Hoa Môn, một trong những cái lối ra của Tử Cấm Thành. Và ở đằng sau cái lớp cổng Đông Hoa Môn đó mọi người thấy hoa anh đào nhiều thiệt là nhiều không? Đây. Wow, trời đẹp rồi. Ở đây thì có một cái bảng hướng dẫn. Họ nói là cái Tử Cấm Thành thì đi theo hướng bên này. Và cái chỗ mua vé cũng được hướng bên này luôn, chứ không có vô bằng được cổng này mọi người. Sau khi mình quẹo trái qua bên này thì mọi người nhìn bên tay phải mình sẽ có một bức tường rất là cao. Và Tử Cấm Thành sẽ là nằm ở phía sau lưng, phía đằng sau cái bức tường này. Còn bên trái mình đó chính là một cái con sông, một cái hào nước rất là lớn. Hoàng đế này vi hành ra tới ngoài này luôn trời, ghê dữ. Xung quanh Tử Cấm Thành thì sẽ có một cái hệ thống hào nước bao quanh, người ta gọi đây là Hộ Hành Hà. Thì cái hào nước này có chiều rộng 52 m và sâu khoảng 4,1 m, tổng chiều dài là khoảng 3,4 cây số. Hình chữ nhật mà bao quanh 4 mặt của Tử Cấm Thành luôn. Cái hào nước này thì có công dụng là phòng thủ cũng như là phong thủy. Và ở 4 góc hào sẽ có một cái tháp canh hình vuông. Góc trái phía trên màn hình có một cái đó mọi người. Ở bên này đi đâu, đi công viên hay gì đó cũng đều thấy liễu rủ nó rủ xuống vậy đẹp dễ sợ ha. Đây, quẹo vô đây là mình sẽ đi vào có khu vực để soát vé đi vào trong Tử Cấm Thành mọi người. Qua cái cổng đó là chúng ta đã tới được Ngọ Môn Quan. Đây là cổng phía nam của Tử Cấm Thành, là cổng lớn nhất trong 4 cổng chính: Ngọ Môn, Thần Vũ Môn, Đông Hoa Môn và Tây Hoa Môn. Kiến trúc thì có hình chữ U với 5 tòa lầu gọi là Ngũ Phượng Lâu, tượng trưng cho ngũ hành. Và mọi người nhìn thì sẽ có 3 lối vào, cửa giữa sẽ dành cho hoàng đế, còn hai bên thì sẽ dành cho quan lại và hoàng thân quốc thích. Để vào cổng mọi người thì mình phải cần passport nha. Khi mình mua vé thì mình sẽ nhập cái thông tin passport này vô cái vé, thì mình sẽ lấy cái này để mình làm cái vé luôn. Và khi vào là bắt buộc mình phải soi chiếu hành lý. Có một cái lưu ý nhỏ khi mọi người đi vào Tử Cấm Thành là mọi người nên tìm hiểu trước về những vật dụng bị cấm mang vào Tử Cấm Thành. Và mấy thông tin này thì mọi người có thể tìm hiểu trên trang chính thức của Tử Cấm Thành để tránh bị rắc rối chứ không gì hết. Mình đã vô được trong Tử Cấm Thành rồi mọi người. Đằng sau mình đó chính là Ngọ Môn Quan đó, một trong những cái cổng lớn của Tử Cấm Thành. Ở bên đây thì mọi người sẽ thấy những cái núm cửa, thì cái cửa sẽ có những cái núm tròn tròn giống vậy. Tổng cộng sẽ có 9 cái nha mọi người, 9 cái một hàng. Chỗ nào là của vua chúa thì mới được để là 9 cái thôi. Còn mà những người bình thường thì không được. Bước qua đây thì chúng ta sẽ đi vào được ngoại đình của Tử Cấm Thành. Theo mình tìm hiểu thì Tử Cấm Thành hay còn gọi là Cố Cung là cung điện hoàng gia lớn nhất thế giới, nằm ở trung tâm Bắc Kinh, Trung Quốc, được xây dựng vào thời nhà Minh. Nơi đây thì là nơi tọa lạc của 24 vị hoàng đế thuộc hai triều đại Minh và Thanh. Tử Cấm Thành có diện tích khoảng 720.000 m2 với màu sắc chủ đạo là màu vàng và màu đỏ, được bao quanh bởi tường thành cao 10 m và hào nước rộng 52 m và được xây dựng theo bố cục đối xứng Bắc Nam, với phía Bắc tựa vào núi Cảnh Sơn và phía Nam hướng ra sông Kim Thủy. Và bố cục của Tử Cấm Thành được chia làm hai khu chính, đó chính là ngoại đình và nội đình. Ngoại đình là khu vực nằm ở phía trước của Tử Cấm Thành, nghĩa là sau khi bước qua Ngọ Môn Quan thì chúng ta sẽ tới ngoại đình đầu tiên. Nơi đây sẽ gồm 3 tòa nhà chính, đó chính là Điện Thái Hòa, Điện Trung Hòa và Điện Bảo Hòa. Và khu vực ngoại đình này là nơi diễn ra các nghi lễ trọng đại và các cuộc họp quan trọng ở triều đình. Phía sau ngoại đình đó chính là nội đình, hay còn gọi là hậu cung, là nơi ở của hoàng đế và hoàng thất. Khu vực này gồm có 3 tòa nhà lớn, đó chính là Càn Thanh Cung, Giao Thái Điện và Khôn Ninh Cung. Và 3 cung điện này thì đều tượng trưng cho sự phối hợp giữa trời đất và nhật nguyệt. Càn Thanh và Khôn Ninh tượng trưng cho trời và đất, Giao Thái ở giữa tượng trưng cho sự giao hòa.
Và đó là các khu vực chính mà hôm nay mình sẽ đi tham quan qua. Ngoài ra nếu mọi người tới đây thì cũng có thể đi tham quan thêm những cái cung khác cũng khá là nổi tiếng, như là Từ Ninh Cung là nơi ở của Hoàng Thái Hậu, hay là Diên Hy Cung được nhắc đến trong bộ phim Diên Hy Công Lược, hoặc là Hậu Cung Như Ý Truyện, hay là Ninh Thọ Cung. Đây là cung điện được vua Càn Long xây dựng và cũng là nơi ở của ông sau khi thoái vị. Và mọi người nhìn á, nó giống như là một mô hình thu nhỏ của Tử Cấm Thành vậy. Và mọi người thấy cái tòa nhà bự bự trước đó, đó chính là Thái Hòa Môn, rất là lớn luôn. Và để vào được Thái Hòa Môn thì chúng ta phải qua một con sông, thì đây gọi là sông Kim Thủy, được bắc qua bởi 5 cây cầu. Và mọi người thấy cái cầu rất là quen đúng không? Coi phim cổ trang Trung Quốc mà có triều đình rồi là mọi người sẽ thấy những cái cầu này. Trong lúc mà mình đi quay 2-3 lap mọi người, thì mình có phát hiện một cái chỗ để mà đi lên trên cái tường thành này. Thì bây giờ mình lại mình xem coi mình có thể lên được không. Đây, ở phía trước chỗ mấy anh này đứng. Ní hảo. Coi có lên được không? Xích xìa. Ôi, vậy là passport của mình lên được. Theo mình nhớ là lúc mình đặt vé là có bao nhiêu ô tích là mình tích vô hết trơn. Có 2 chỗ tham quan bỏ phí, một chỗ không bỏ phí. Thì vé bình thường là 60 tệ mà vé tích hết vậy là 80 tệ. Thì mình tích hết và mình được lên rồi mọi người. Thôi bây giờ lên trên ha. Trời ơi, mấy cái bông nó bay đẹp thiệt sự mọi người. Như tuyết vậy đó, mà tuyết này không có lạnh. Đẹp. Như cái mái đình nó màu vàng chói mắt luôn á. Nó màu vàng. Và đứng từ đây thì mọi người có thể nhìn thấy được cái con sông hồi nãy mình đi ngang vô đó. Đó. Xung quanh Tử Cấm Thành sẽ có một cái dòng sông bao phủ giống vậy. Thôi bây giờ mình vô trong ha. Ôi, ở trong này nó mát lạnh luôn trời. Mấy cửa này người ta khóa lại trơn, không cho mình vô mọi người. Khi mà đi lên từ tầng lầu của Ngọ Môn Quan á, thì các bạn sẽ bắt gặp được những triển lãm giống vậy. Ở trên này mình thấy có tới 2-3 phòng triển lãm lận. Và theo thông tin mình tìm hiểu thì cái triển lãm này nó sẽ thay đổi theo từng mùa nha. Và đôi khi sẽ miễn phí và đôi khi sẽ có tính phí khi vào cổng. Và chủ đề của buổi triển lãm hôm nay mang tên Lạc Lâm Tuyền. Ở trên bảng có ghi á, cái tên của cái buổi triển lãm này á, được lấy cảm hứng từ một bài thơ của Lý Thế Thái, Triều Thanh. Ý nghĩa của buổi triển lãm là muốn tái hiện và tôn vinh tinh thần hưởng ngoạn thiên nhiên của con người qua nghệ thuật vườn và cảnh quan truyền thống, thông qua hình ảnh rừng, suối và niềm vui. Triển lãm gửi gắm thông điệp, hy vọng rằng giữa cuộc sống bận rộn hiện đại, mọi người vẫn tìm thấy được khu vườn tâm hồn của sự bình yên và an lạc. Ôi, trong này nhìn cổ kính lắm mọi người ơi. Và nó kết hợp với nét hiện đại á, nhìn đẹp dễ sợ. Ui. Mọi người để ý là ở trên những cái cột người ta có ốp những cái tre lên trên, tượng trưng cho những khu rừng tre, rừng trúc mà rất đặc trưng. Và họ làm uống công hình chết, nhìn đẹp dễ sợ. Và nhìn rất là có chiều sâu luôn. Ở trên mái rồi nè, những cái này chắc là giữ từ hồi đó tới giờ luôn á. Ở bên này á, mình thấy người ta có trưng bày những cái cuộn thơ của những nhà văn, nhà thơ nổi tiếng ở Trung Quốc. Mình chỉ lướt qua thôi mọi người, tại vì mình coi mình cũng không hiểu người ta ghi cái gì. Đây là những cái bức tranh về bài thơ mà người ta còn phục chế lại được của mọi người ta in ra đây. Và ngoài những cái cuốn thơ, bài thơ thì ở đây còn có trưng bày những cái bức tranh của những cái danh họa nổi tiếng của Trung Quốc. Song song đó thì họ cũng có trưng bày thêm những cái hiện vật từ các thời đại. Mình thấy á, có những vật phẩm được làm từ giống như là ngọc trên đó mọi người. Ai mà sợ hiệu ứng sợ lỗi chứ sợ này chết luôn. Hay là những vật mà làm từ gốm sứ, những cái chén, những cái dĩa, rồi những cái ly uống nước. Và ở trong này còn có cả mô hình của các cung điện thời xưa nữa. Đây chính là mô hình của cung điện Kiến Phúc dưới thời vua Càn Long mọi người. Và ở trên màn hình cũng có mô tả lại hiện tại nó đang như thế nào đó. Rồi, vậy bên đây là lối ra. Ní hảo. Ở trên này thì mọi người sẽ thấy được cái quảng trường ở dưới. Ở đây còn có một cái bảo tàng khác nữa mọi người.
Nhưng mà thôi đi, bây giờ đó là 3:40 rồi, 5 giờ ở trong này đóng cửa cho nên là mình không ở lâu được. Giờ mình đi ha. Ở góc này thì mọi người có thể nhìn thấy cái con sông Kim Hỷ và cái cổng Thái Hòa đó rõ ràng hơn. Bây giờ mình sẽ đi xuống và đi vô trong để mình đi vô Thái Hòa Điện ha. Thì Thái Hòa Điện là một trong những cái điện mà rất là quan trọng mọi người. Là cái điện mà chuyên để mà kiểu giải quyết mấy cái chuyện triều chính á, thì người ta sẽ tụ họp ở Thái Hòa Điện. Với lại là tổ chức những cái lễ quan trọng như là đăng quang hay là sinh nhật của nhà vua. Thì bây giờ mình vô ha. Đi qua cái cầu Kim Hỷ thì mình sẽ tiến tới Thái Hòa Môn. Qua cái Thái Hòa Môn này chúng ta sẽ tới Thái Hòa Điện. Đây, mình không có được đi cửa chính nha mọi người. Mình chỉ được đi cửa bên tay phải hoặc là cửa bên tay trái bên kia thôi. Những cái mái ngói cái này thì được sơn màu vàng rất là đẹp. Ở trước mặt mọi người đó chính là Thái Hòa Điện mọi người. Wow. Mọi người có nhìn thấy một cái tòa nhà bự thiệt là bự trước mặt không? Lúc bước vô đây là mình ngỡ ngàng luôn mà, tại vì nó lớn lắm, nó rộng lắm, nhìn nó hoành tráng như lắm luôn. Để mình nói rõ hơn về một số thông tin mà mình tìm được về điện Thái Hòa này cho mọi người cùng nắm với mình nha. Thì Thái Hòa Điện là một trong những điện quan trọng nhất của Thừa Cấm Thành. Đây là nơi tổ chức các đại lễ quan trọng của hoàng gia, như là lễ đăng cơ lên làm hoàng thượng nè, sinh nhật của hoàng thượng, hay là đám cưới đám hỏi của hoàng tộc, hoặc là khi mà sứ giả các nước tới thì cũng được đón tiếp ở đây. Và Thái Hòa Điện đã tồn tại hơn 600 năm qua nhiều triều đại, được xây dựng dưới thời nhà Minh. Ban đầu thì có tên là Phụng Thiên Điện, sau đổi thành Hoàng Cực Điện. Tới thời nhà Thanh thì đổi tên thành Thái Hòa Điện, mang ý nghĩa là thiên địa nhân hòa hợp. Và cái tên Thái Hòa này cũng mang ý nghĩa là sự hài hòa vĩ đại. Mọi người có thể nhìn thấy điện Thái Hòa này được xây dựng trên một cái nền cao 3 tầng với quy mô rất là rộng, và đây cũng là một kiến trúc gỗ lớn nhất Trung Quốc thời phong kiến, cao khoảng 35m, rộng 64m và dài 37m, với mái ngói lưu ly màu vàng, được chống đỡ bằng 72 cột gỗ liêm và bằng kỹ thuật ghép đấu cũng không đinh, giống như là kỹ thuật ở công viên Thiên Đàng hôm bữa mình đi, nhưng mà nó sẽ hơi phức tạp hơn, nhiều tầng nhiều lớp hơn. Lên ở trước đây mọi người sẽ thấy cái sân rồng nè mọi người. Thì ở trong cái bộ phim mà phim gì ta, hình như là Hiên Long Bắc Bộ, lúc mà không nhớ nữa, là có một cái cảnh mà cái ông vua của Mông Cổ ước đường này lên trên Thái Hòa Điện đó, lên cái ngai vàng ngồi. Đây trước mặt mọi người đó chính là Thái Hòa Điện. Và mọi người để ý ở trên mái ngói lưu ly màu vàng sẽ được trang trí những cái tượng linh thú. Thì những cái tượng này theo quan niệm của người xưa là sử dụng để trấn giữ và mang lại may mắn. Và tùy theo tầm quan trọng của công trình thì sẽ có số lượng linh thú khác nhau. Và nhiều nhất đó chính là 10 tượng ở Thái Hòa Điện, nơi duy nhất dành cho hoàng đế. Đây là chính giữa Thái Hòa Điện. Đây nhìn thẳng ở trong mọi người nhìn thấy được cái ngai vàng. Vì cái hàng rào người ta đặt xa lắm cho nên mình chỉ có thể quay như vậy cho mọi người xem thôi. Mong mọi người thông cảm nha. Đằng sau đây chính là cái cầu thang hình rồng hồi nãy. Kia chính là Thái Hòa Môn. Hồi nãy ngoài cổng thì có 2 con lân, một con lân cái và một con lân đực, làm bằng ngọc hay bằng đồng, màu xanh rất là lớn. Nhưng mà mình quên quay cho mọi người xem rồi. Thứ lỗi với mình nha. Ở đây thì mình thấy có một đương quy và ở đây có một con hạt. Ở bên kia cũng có một con giống vậy, đối diện luôn nha. Thì ở đây mình thấy có một cái giống như là cái đồng hồ đó mọi người. Bây giờ mình đi vô trong Trung Hòa Điện. Đây có 2 cái chum rất là lớn mọi người. 2 cái chum này là dùng để chứa nước cũng như là chữa cháy nếu mà có hỏa hoạn xảy ra. Dùng vô trong này. Đi vô trong này là mình sẽ vô tới trong Trung Hòa Điện. Trước mặt mọi người đó chính là Trung Hòa Điện, là kiến trúc nhỏ nhất trong 3 kiến trúc chính ở ngoại đình của Thừa Cấm Thành. Và chức năng chính của Trung Hòa Điện đó là một cái nơi chuyển tiếp mọi người, có thể được sử dụng như là một cái nơi nghỉ chân của hoàng đế khi mà đi từ Bảo Hòa Điện lên Thái Hòa Điện, hoặc là nơi để mà tập luyện là các nghi thức hay là duyệt là các văn kiện, hoặc là gặp riêng những cái sứ thần, đại thần hay là quan lại ở trong mỗi không gian nhỏ hơn.
Trời ơi, người ta đóng cửa tới nơi rồi mọi người ơi, đi lẹ lẹ mới được. Trời ơi, lo nãy giờ linh ta linh tinh quá. 5 giờ ta đóng cửa, giờ chắc là 4 giờ rồi đó. Trước mặt mọi người đây chính là Bảo Hòa Điện. Thì chức năng chính của cái tòa này thì tùy theo từng thời. Thời Minh á, thì nơi đây là nơi hoàng đế thay triều phục trước khi tới Thái Hòa Điện. Còn thời Thanh á, thì đây là nơi tổ chức yến tiệc nè, cũng như là địa điểm thi đình. Kỳ thi cuối cùng trong khoa cử của Nho giáo do hoàng đế trực tiếp chấm thi và phong danh hiệu tiến sĩ. Có một điều khá là đáng tiếc là ở những cái chỗ này á, người ta rào là hết trơn rồi, mình không có vô trong mình tham quan được. Mà đứng từ bên ngoài nhìn vô cũng chẳng thấy gì, tại bên ngoài thì sáng bên trong thì tối thui tối mò mọi người. Cho nên là bây giờ mình di chuyển trực tiếp ra phía sau để vào hậu cung luôn nha. Nãy giờ là tụi mình đã đi hết được cái khu ngoại đình của Tử Cấm Thành rồi mọi người. Thì bây giờ mình sẽ tiến vào khu nội đình là khu ở của nhà vua cùng với lại gia đình của mình. Và ở trước mặt mọi người đó chính là Càn Khanh Môn. Đó. Rồi trước Càn Khanh Môn thì cũng sẽ có hai cái con kỳ lân mọi người. Một con cái thì nó đang chơi đùa với đứa con nhỏ của nó nè. Cái này là bằng đồng nha. Đó. Cái con đực thì nó đang ôm cái quả cầu đây. Đó. Bây giờ mình đi lên trên ha. Chúng ta sẽ tiến qua Càn Khanh Môn. Trước mặt mọi người, đây chính là Càn Khanh Cung. Đây là một trong những cung điện quan trọng nhất thuộc khu nội đình hay là hậu cung của Tử Cấm Thành đó mọi người. Cái tên Càn Thanh có ý nghĩa là Càn là trời, còn Thanh là thanh khiết, tượng trưng cho cái sự cai trị minh bạch thanh khiết của hoàng đế. Và tùy theo từng thời điểm, từng thời đại thì nơi này sẽ có những chức năng chính khác nhau. Ví dụ như thời nhà Minh thì đây chính là nơi ở của hoàng đế, nơi hoàng đế hội họp với các cận thần hoặc là tiếp cái sứ giả quan trọng. Và thời nhà Thanh thì nơi này chuyển thành nơi làm việc. Hoàng đế dùng nơi này để mà xử lý tấu chương nè, phê duyệt chính sự hay là tổ chức cái yến phi tần. Yến phi tần là cái môn lật thẻ bài của hoàng thượng á mọi người. Và cái Càn Khanh Cung này gồm có 9 gian chính và 5 gian phụ, tổng diện tích khoảng 1.400 m², và cũng được lợp ngói lưu ly màu vàng. Và trong nội thất thì sẽ có ngai vàng đặt ở chính giữa, và ở trên treo một cái tấm biển mang dòng chữ Chính Đại Quang Minh. Ở đây thì mọi người có thể nhìn thấy những vách cột đồ này thì nó đã bị phong hóa thời gian hết trơn rồi. Nó không có còn được đẹp giống như là thấy nữa. Nó đều bị mài mòn hết trơn rồi. Bong tróc ra hết. Gỗ ở trong nè bị bong tróc hết trơn rồi. Rồi mình đi thẳng xuống đây. Sau cái Càn Khanh Cung thì mình đi xuyên xuống đây thì mình sẽ tới Giao Thái Điện mọi người. Thì Giao Thái Điện đây là một cung điện nhỏ nằm ở giữa Càn Khanh Cung và Khôn Ninh Cung. Chức năng chính của cái cung điện này ngoài nó là cái biểu tượng cho sự giao hòa thuận lợi, thì nó còn là nơi cất giữ ấn tín hoàng gia và cũng là nơi tổ chức các nghi lễ dành cho hoàng hậu như là lễ sắc phong nè, hay là lễ tế tơ. Và vì Giao Thái Điện là một cung điện nằm giữa và kết nối giữa Càn Khanh Cung và Khôn Ninh Cung, mà Càn Khanh Cung là biểu tượng quyền lực của hoàng đế, còn Khôn Ninh Cung đó là biểu tượng của địa vị hoàng hậu. Cho nên Giao Thái Điện không chỉ là một công trình kiến trúc mà nó còn là một biểu tượng của hôn nhân hoàng gia và sự cân bằng trong văn hóa Trung Hoa cổ đại. Ở đằng sau Giao Thái Điện đó chính là Khôn Ninh Cung. Khôn Ninh Cung thì đây chính là nơi ở của hoàng hậu. Nếu mọi người có coi phim cổ trang chắc là mọi người cũng biết ha, mọi thứ được cải tạo chứ nó không còn được đẹp như ngày xưa nữa. Ở mặt sau Khôn Ninh Cung này thì mình thấy nó còn được giữ nguyên nè, và nó bị bào mòn bởi thời gian rất nhiều rồi. Khôn Ninh Cung, nơi ở của hoàng hậu. Bụng chà bá luôn ha. Rồi chúng ta đi qua đây thì đây chính là Thiên Nhất Môn, cái cửa dẫn tới Khâm An Viện mọi người. Ngự hoa viên trong truyền thuyết nè mọi người. Đó, cũng rộng đúng không? Cây xanh khắp lối luôn. Chỗ này cũng đã được cải tạo ít nhiều rồi mọi người, chứ mình nghĩ chứ nó không còn được dáng vẻ như ngày xưa mấy. Nếu mọi người hay xem phim cổ trang của Trung Quốc thì chắc là cũng không lạ lắm với lại Ngự Hoa Viên rồi ha. Thì đây chính là khu vườn hoàng gia duy nhất ở trong Tử Cấm Thành, được xây dựng vào thời nhà Minh và được cải tạo với thời nhà Thanh, nằm ở phía sau Khôn Ninh Cung với diện tích khoảng 12.000 m², hình chữ nhật. Thì đây là một không gian xanh kết hợp với kiến trúc nghệ thuật và triết lý phong thủy với lại các đình đại diện cho 4 mùa. Đình Vạn Xuân đại diện cho mùa xuân ở phía đông bắc,
đình Phù Thọ đại diện cho mùa hè ở phía đông nam, đình Thiên Thu đại diện cho mùa thu ở phía tây bắc và đình Trường Tượng đại diện cho mùa đông ở phía tây nam. Và ở chính giữa đó chính là Khâm An Điện. Ngoài ra thì còn có Du Bộ Đường, đây là một công trình nằm ở trên một hòn đá cao để dành cho hoàng đế ngắm cảnh, ngắm trăng. Vì bây giờ là còn khoảng 20 phút nữa là đóng cửa Tử Cấm Thành rồi, cho nên mọi người sẽ nhìn thấy rất là nhiều bảo vệ họ đứng. Khoảng 5 phút nữa thôi là bắt đầu họ sẽ kéo hàng rào lại, họ chặn lối và bắt mình đi ra ngoài. Thành ra khúc này là mình đi lẹ lẹ để mình giới thiệu cho nó kịp. Và kinh nghiệm xương máu rút ra khi mà đi Tử Cấm Thành đó là mọi người nên đi sớm hơn một chút xíu, có thể là mua vé vào buổi sáng. Ở đây á, nhiều cây chắc là tồn tại từ hồi xưa tới giờ luôn. Cái gốc rất là to luôn. Bên này người ta cũng khóa cổng lại hết trơn rồi, không cho mình đi nữa rồi mọi người. Bây giờ chỉ còn một hướng nữa là đi về hướng này thôi. Đây có một cái mái đình. Đình nó có hai mái, mái tròn và mái vuông. Còn bên đây là đình Vạn Xuân. Đây là cái hòn đá giả nè mọi người. Nơi này thì hoàng đế hay trèo theo cái bậc cầu thang đó lên trên đó để ngắm trăng. Những cái hòn đá này là do người ta đắp lên hết nha mọi người, chứ không phải là đá tự nhiên đâu. Phía sau cái cổng này đó chính là Cảnh Sơn mọi người. Đó chính là cổng thần Vũ Môn. Mình vừa mới đi ra từ cổng đó. Và ở phía sau lưng này đó chính là Cảnh Sơn. Thì Cảnh Sơn là một ngọn núi nhân tạo nha mọi người, được hoàng đế trên định đắp lên để mà vì phong thủy á. Bây giờ mình ra đây. Muốn qua bên kia cũng không phải là dễ qua đâu trời. Hình như có một cái đường hầm đi xuống để qua bên kia mọi người. Bây giờ mình sẽ đi lại đằng kia để mà mua vé ở trong Cảnh Sơn mọi người. Dạ. Ok. Mình chỉ cần quét Alipay là mua vé được. Xí xì. Đây chính là cái vé của mình mọi người. Xí xì. Rồi, mình đã vô được Cảnh Sơn. Bây giờ cũng phải qua một cái chỗ để mà soi chiếu hành lý. Đi theo hướng này, rồi rẽ tay trái là sẽ lên trên Cảnh Sơn được. Bây giờ là khoảng 5:15 rồi mọi người, cho nên là mình phải tranh thủ lên trên đỉnh để ngắm cái hoàng hôn xuống ngay ở dưới Tử Cấm Thành rất là đẹp. Từ cổng soát vé mà lên tới đỉnh Cảnh Sơn thì đi bộ khoảng 20 phút thôi. Nhưng mà trên cái quãng đường đi mình gặp rất là nhiều cảnh đẹp luôn. Hoa cỏ nở đủ màu sắc hết trơn. Cho nên nếu mọi người có ghé qua Tử Cấm Thành thì chịu khó xíu, lên trên này nó cũng đẹp lắm nha. Hoa ở khắp nơi luôn trời, đẹp dễ sợ. Ồ, chỗ này hoa nó vàng hết trơn, nhìn ảo ma Canada thiệt. Hoa ngân xuân này nở. Ôi, bên kia là hoa đào hồng một khu luôn kìa. Ôi, bên này là đường lên. Trước mặt mọi người, đây chính là Chuông Vụ Đình, một trong 5 cái đình ở núi Cảnh Sơn. Khi mọi người đi bộ tới đây thì mọi người cũng có thể ngắm được Tử Cấm Thành, nhưng mà ở một góc nó hơi xéo một xíu, tại vì đây không phải là cái đình cao nhất. Oh wow, mọi người nhìn thấy đó là gì không mọi người? Đằng sau lưng mình đó chính là Tử Cấm Thành đó mọi người. Và mọi người nhìn thấy á, mặt trời bây giờ đang hạ xuống núi nên là khung cảnh rất là ảo diệu, nhìn rất là đẹp luôn.
Đẹp thiệt sự ha. Và khi đứng từ đây á, thì mọi người có thể nhìn thấy toàn bộ từ Cấm Thành, từ cái mái đình vàng vàng mịn đằng kia. Đó chính là Ngọ Môn Quan, rồi từ Thái Hòa Điện, Trung Hòa Điện, rồi Bảo Hòa Điện, rồi tới cái cung của Hoàng hậu, rồi tới cái Long Vũ Môn ngoài này là cái lối ra. Hồi nãy mình đứng ở dưới đó mình nhìn lên đó mình thấy đó mọi người. Wow, nhìn cực kỳ hoành tráng ha. Và kiểu cách biệt ở đây thì là kiểu phong kiến cổ xưa, còn ngoài kia là thế giới hiện đại. Mọi người nhìn thấy cao tầng cái hướng ngoài này, nhìn nó hay ghê ha. Khúc này là mình bị lầm ở chỗ là mình tưởng đây là cái đỉnh cao nhất rồi, nhưng mà không phải. Ở đây mình còn thấy còn một cái lối lên trên nữa mọi người, hình như lên trên này là có view còn đẹp hơn nữa. Để mình lên thử. Trời ơi, đứng ở dưới nãy giờ cả buổi trời. Và trước mặt mọi người đây lại là một cái Vạn Xuân Đình nữa. Nhưng mà Vạn Xuân Đình này nằm ở trên núi Cảnh Sơn chứ không phải dưới Ngự Hoa Viên nha. Và cái Vạn Xuân Đình này nó mới thực sự là cái đình nằm ở trên đỉnh cao nhất của núi Cảnh Sơn. Ui, trên này nó còn đông hơn nữa mọi người ơi. Và ở đây mới là chính diện của Tử Cấm Thành rồi mọi người. Chính diện khi mình nhìn xuống Tử Cấm Thành. Để đây mình chen chân mình đứng cho mọi người xem đây. Và đứng ở đây thì mình phải nhìn thấy được toàn cảnh. Và đằng sau lưng mình đó chính là Tử Cấm Thành đó mọi người. Hồi nãy ở dưới kia thì là hơi chật một góc, nhưng mà bên này thì là cái đầu mình là nó ngay chính giữa, ngay tâm của Tử Cấm Thành, từ Ngọ Môn Quan cho tới Long Vũ Môn luôn rồi mọi người. Và mặt trời bây giờ nó đang hạ xuống dần dần, cho nên là mọi người nhìn thấy á, nắng nó xuyên qua những cái mái nhà trên Tử Cấm Thành á, nhìn rất là đẹp luôn ha. Thêm cái mái cung điện trên Tử Cấm Thành nó màu vàng nữa, cho nên là rất là tiệp với lại cái màu ánh nắng. Nhìn siêu ảo luôn. Thôi, đẹp ha. Bây giờ chắc là mình sẽ đứng đây và mình ngắm cái khung cảnh này chút xíu nữa, đợi hoàng hôn xuống hẳn rồi mình bắt đầu đi xuống kiếm gì ăn ha. Mình vừa xuống taxi mọi người, và để mình vô trong lề đi người đi bộ cái. Trời ơi, không thả mình giữa đường. Và mình đang trên đường đi tới một con phố rất là nổi tiếng ở Bắc Kinh, Trung Quốc. Đó chính là phố đi bộ Vương Phủ Tỉnh. Ở trước mặt mình nè. Phố đi bộ Vương Phủ Tỉnh là một trong những con phố sầm uất và nổi tiếng nhất ở Bắc Kinh, Trung Quốc. Được thành lập cách đây hơn 700 năm rồi. Ngày xưa ở đây là nơi tập trung các phủ đệ của hoàng thân quốc thích, cho nên nó mới có tên gọi là phố Vương Phủ Tỉnh. Ngày nay con phố này đã biến thành một con phố đi bộ sầm uất rất là nổi tiếng và được mệnh danh là con phố mua sắm số 1 Bắc Kinh, Trung Quốc. Cho nên khi mọi người tới đây thì mọi người sẽ bắt gặp rất là nhiều những cái trung tâm thương mại và các gian hàng, cửa hàng của các nhãn hiệu lớn ở trên thế giới. Mình vẫn chưa tìm được con phố ẩm thực ở đâu mọi người. Nãy giờ đi toàn là mấy cái shop rồi cái kiểu nhiều lắm, nhưng mà không thấy con phố ẩm thực đâu hết. Đây là hết bạn phố đi bộ rồi, đồ ăn đâu? Rồi đồ ăn đâu trời? Ủa? Sau khi quay lại đây mình quyết định mua cái kem ăn mọi người. Vanilla. Vanilla, Yes. OK。 一口清凉一口甜， Đây chính là cái kem của mình mọi người. 心甜，到北京必打卡的茉莉。 Kem ít đá lắm mọi người, nó dẻo quẹo à, sữa không à, thơm lắm. Và trong lúc vừa đi vừa gặm cái kem thì mình đã phát hiện ra được một bí mật rất là động trời mọi người. Mọi người biết mình vừa nhìn thấy gì không? Ở trên bản đồ chỉ á, thì đây chính là cái con phố An Giặc ở Vương Phủ Tỉnh. Dạ, trước mặt mình. Oh yeah, phố An Giặc hồi nãy em đi ngang mình thấy chỗ này. Ngày xưa thì chỗ này rất là sầm uất mọi người, tùm lum đồ ăn đồ uống luôn. Nhưng mà khi tới đây mình mới biết được là con phố này nó đã đóng cửa từ năm 2021. Với lý do là vệ sinh an toàn thực phẩm nè, với lại giá cả nó đắt đỏ. Mà một phần nữa là do thành phố Bắc Kinh muốn quy hoạch lại chỗ này thành một cái khu thương mại sầm uất luôn, cho nên nó mới đóng cửa cái con phố An Giặc này. Đây cũng là một cái thiếu sót của mình khi mà tìm kiếm thông tin, cho nên nếu mọi người có tới phố đi bộ Vương Phủ Tỉnh để mà ăn vặt thì có lưu ý cái này nha. Còn bây giờ chắc là mình sẽ tìm cái khác để mình ăn đây. Cái quán của mình nó nằm ở trong cái trung tâm thương mại đó đó mọi người.
Bây giờ đưa qua bển. Bên kia mọi người thấy nhiều lắm mấy cô, mấy dì cỡ tuổi mẹ mình nè. Họ đang múa, những bài múa truyền thống của Trung Quốc. Qua đây mình coi thử. Khi mọi người tới với phố đi bộ Vương Phủ Tỉnh vào ban đêm á, thì sẽ rất là hay bắt gặp những cái đội múa giống vậy. Không chỉ là múa truyền thống giống vậy mà còn có cả múa dân vũ, rồi lại múa dân tộc nữa, rất là nhộn nhịp luôn. Và ở bên này cũng có một cái chỗ múa nữa nè mọi người. Và cái chỗ múa bên này thì giống mẹ mình múa nhiều hơn. Đó, nó hiện đại hơn, nó dân vũ hơn. Rồi bên kia có một chỗ nhảy khác nữa mọi người. Trời ơi, đi hình số 8 luôn. Trên có kìa. Bên này người ta coi còn đông hơn nữa. Mọi người thích thì cứ hay nhảy chung luôn nha. Gặp mẹ mình chắc là mẹ nhảy vô thiệt luôn á. Rồi, mình đi kiếm ăn đây mọi người ơi, đói bụng quá. Và chỗ ăn của mình ngày hôm nay đó chính là một nhà hàng lẩu nằm ở trong một trung tâm thương mại rất là lớn. Đây, có cái đường vô trong trung tâm thương mại nè mọi người. IN88. Ok, thank you. Chú nói là đi thẳng quẹo phải lầu 3. Wow, mình ghê chưa? Đây rồi mọi người ơi, tới rồi mọi người ơi. Hình như mình cũng phải ngồi đợi hay sao á. Ni hào, su people. Ok. Và nhà hàng của mình đi ăn ngày hôm nay đó chính là Hai Đi Lao, nhưng mà là Hai Đi Lao ở Trung Quốc mọi người. Mình qua đây ăn thử xem ở đây nó có khác gì so với Việt Nam mình nhiều không. Mới đầu vô là thấy phong cách phục vụ nó y chang nhau rồi đó. Bố trí đồ thì cũng y rang luôn, cũng có quầy pha chế nước chấm đồ nữa nè. Xí xì. Bây giờ mình sẽ order món ha. Lẩu thì chắc là lẩu là 4 ngăn đi. Rồi mình sẽ kêu một cái lẩu chua mọi người. Kêu một cái lẩu ngọt. Mình kêu một cái lẩu và mình sẽ kêu phần nước suối. Rồi, đây là xong 4 ngăn lẩu của mình. Sau 4 ngăn lẩu thì mình sẽ ăn cái phần gì đây? Đó là thịt bò ba chỉ mọi người. Mình sẽ kêu nửa phần. Thịt bò Hai Di Lao mọi người. Nửa phần. Không biết phần bữa này nhiều không, mình sợ nhiều quá không hết. Kêu phần khăn lông. Tôm thủy thúy nè. Tôm thủy mình kêu một phần đi. Kêu một phần này. Ồ, đây là một cái phần nồi lẩu của mình mọi người. Tiếp theo nước suối sẽ được châm sau khi đem cái lẩu ngọt ra mọi người. Wow, đây chính là cái phần lẩu 4 ngăn của mình. Mình có kêu một lần cái nồi lẩu xiên tiêu mọi người, cho nên cái mùi xiên tiêu nó bốc lên nghi ngút, thơm lắm luôn. Đây chính là cái chén nước chấm. Gia vị nước chấm bên này thì nó hơi khác so với Việt Nam, cho nên là mình không biết pha gì trơn, mình múc đại thôi. Cho nên là mình sẽ nhờ một bạn pha giùm mình để cho ra cái vị ở đây mà người ta hay ăn á. Đây là cái chén nước chấm mà mình pha, còn đây là chén mà bạn pha để mình trộn lên. Có tương đậu phộng nó rất là béo, ngọt ngọt, có cái mùi rất là lạ mọi người, thơm. Để mình chấm đồ ăn thử làm sao. Mình có kêu thêm cái bó rau nữa mọi người. Mấy bạn để sẵn cây kéo cho mình cắt cái rau này bỏ vô lẩu mình ăn luôn. Còn đây là 3 phần thịt. Mình thì là dân chuyên ăn rau, mê ăn rau, cho nên là toàn là rau. Mấy cái rau mà lạ lạ như là cái này là mọi người, nó kêu là măng tre. Nên mình kêu thử, không biết phải măng tre không mà nhìn sao nó lạ lạ. Còn cái phần này là phần huyết dịch. Phần này huyết dịch chắc là mình sẽ để huyết dịch vô trước mọi người. Các bạn đã cắt sẵn cho mình hết trơn rồi, mình chỉ cần múc để vô trong lẩu thôi. Bể. Rồi bây giờ mình sẽ để mấy cái rau này vô luôn. Này là cái gì lạ lắm mọi người, mình cứ chia vô hết đi. không biết kêu bạn chỉ làm sao. Ok. Mình cắt thành một bó như vậy để vô. Đó. Cái này mình nghĩ chắc là trụng qua là ăn được rồi mọi người. Trụng thôi để cho nước sôi lên xíu.
Cái dịch nãy giờ được 3 phút rồi mọi người. Bây giờ mình vớt nó lên ha. Ôi mọi người nhìn nè, nó bóng bẩy, nó mọng nước ghê chưa? Chưa mọi người, chưa chín được. Mình sẽ nhúng bò mình ăn trước. Mình sẽ chấm với lại cái nước chấm mà bạn làm cho mình trước. Bò thì mềm béo, nó dính vô cái mùi dầu ớt của cái phần nước lèo này mọi người, cho nên nó thơm thơm cay cay. Còn nước súp này nó hơi mặn, không ngon, nó không hợp bằng cái nước súp ở bên mình thiệt mọi người. Giờ mình làm thêm miếng nữa. Và bên lẩu xiên tiêu bên này mình sẽ chấm bằng cái nước sốt của mình làm. Trời, xiên tiêu nó cay tê luôn mọi người. Còn đây là phần huyết vịt, ăn được rồi nha. Trời ơi, nóng. Huyết vịt nó mềm lắm mọi người, mất tiêu có độ dai à, để mình cắn vô miệng nó tan ra mất tiêu. Huyết vịt ngon là cắn vô nó còn phải dính dính cứng cứng là chút xíu thì nó mới ngon. Nên cắn vô nó tan nó mất tiêu, mình không thích huyết này lắm. Rau này mình nghĩ là nhúng ăn được rồi mọi người. Hồi nãy mình thả con mớ này vô á, cái nó trôi, nó chìm nghiễm đâu hết trơn à. Bây giờ mình để vô đây, xong cái mình lấy đũa mình dạo. Đếm nha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rồi, cho nó héo héo cái mình gắp ra chắc là ăn được rồi đó. Hỏi cái kỹ một xíu là nóng lắm. Rau giòn, ngọt, không có bị đắng nha, ngọt lắm. Mình để luôn cái măng tre non nữa nè, để ở đây. Cái phần này nhìn ngon quá, nồi lẩu này nhìn ngon quá. Mình có kêu thêm một cái phần khay lẩu 4 ngăn này, mà không biết cái này là cái gì mọi người. Mình ngửi thì giống cái mùi của cải trắng muối lắm. Giờ mình ăn thử cọng sống nha. Nó lạc nhách nè, chắc là cái này để vô á, để cho nó thấm vô nước lẩu á, mình ăn lên luôn cái nước lẩu á, nó ngon. Nên để đại vô ha, để ở đây thôi, một bên thôi. Giờ mình sẽ ngắt thêm rau này để vô nữa. Rồi, rau xanh này mình ăn lẩu này thôi, chứ mình không để vô xiên tiêu đâu mọi người. Xiên tiêu mình để mình nhúng đồ ăn thôi. Đây là cái mớ cây hồi nãy nè mọi người. Đây. Đúng như mình nói luôn, nó hút cái nước của lẩu chua nữa, cái chua lét à. Bây giờ mình gắp cái này nữa, cây này chắc chín rồi nè. Nó giòn, nó thơm, ăn giống như là nó có bột bột nữa, ăn nó giống như là bí xanh vậy đó mọi người, thơm lắm. Chút sinh nhật không mà nhiều dụng cụ ghê, lo kẹo kéo rồi bảng rồi tùm lum hết trơn, mà vui thiệt. Chắc là sẽ là một ký ức đẹp trong cái ký ức của thằng bé đó. Bây giờ mình sẽ tranh thủ ăn xong rồi về nghỉ sớm. Ngày mai mình còn một chặng hành trình rất là dài nữa. Nếu mọi người thấy clip này hay thì có thể bấm like và follow mình, để từ đó mà mình có thêm động lực để ra nhiều clip hơn. Còn nếu mọi người thấy cái gì đó chưa ổn thì mọi người cứ bình luận cho mình biết nha. Mình sẽ cố gắng thay đổi và làm tốt hơn. Cảm ơn mọi người rất nhiều và chúc mọi người thiệt nhiều sức khỏe nha. Bye bye.